Chà. Ui ôi tí chết. Đồ mà. Khó nha. FG một máu rồi đấy. Lựu đạn nè, né đi. A. Thùng 5. 2A luôn. Biết đâu win ngược. 4 đều rồi. Đi mid phát rồi. Khó nha. Lựu đạn nè, né đi. Ốp mồm. Ôi giời ơi. Tôi nghe thấy tiếng cứ tưởng là tiếng đồng đội cơ. Hóa ra nó. Đây. Chua. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Quá bình thường. Thằng kia lâu thế. Đâu rồi? Ơi hay. Mày thế chứ. Thắng được trận vất vả chưa? Quá vất vả. Lâu lắm mới nhìn thấy thanh niên này. Gấu này.
mỗi mình em bắn 88 thôi, nó đi bắn danh rồi. Đây rồi, idol anh Huy đây rồi. Mèo à? Đấy, em đây. Bắn đích nào ấy? Em bắt hạt mấy mèo nè. Đâu? Đây, bờ lờ nè. Không thấy. À, Ê, không biết cậu giác còn slot không nhỉ? Ủa thằng 79 đây Quỳnh cộng chưa? Tao qua đây bắn nè. Sau đó cho chị đi em trai ơi. Cầm nào vậy? Cầm cây có làm được không? Banh cơ bún cá cay hút Mèo nó ở bên kia. con nick này Qua đây nè, tôi đất qua đây làm tao nè. Ok qua giờ. Cầm cây có kích được không? Huy uy tín biết kìa. đây. Lót lại với. Chị đây. Cầm kích. S4. đánh lồn tôi bún cá cay thằng nào đang ngon ngoài đấy. Bún cá cây là bún Danh cá đi cay. Huy à? Thôi, bắn danh thế thôi. Bắn 88. Đi ghép 88 bắn. Còn 15 bún mèo ơi. 15 tim ngon này, ai bắn không? Ghê vậy. La đi bắn danh đi. Đuổi á. Ninh vào như bị thần kéo này. Cược cáo tên là Tú Viên. Cược thế nào? Nghe giọng hai người thì Ông là LGBT hả? LGBT là gì? em à, có mỗi mình em bắn 88 cho bắn cùng à? Gấu đây. Gấu ngoài kìa. LGBT là gì? Đây à? Không con nào. Ngáo à? Đồng tính cái gì ấy? Hâm à? Idol của tao. Team này thì cút rồi, cút hẳn rồi. Không đi thua của nó đúng không? Đúng vậy. Bật like cho anh em ơi. Ai từ từ bảo nó chỉnh map kìa, CVS kìa. Lúc nào chả Ngoan, bông beo này ngoan đấy. Thế chị còn xem xét cho cái việc đi lấy N94. Cúc. Khói nè. Lên đi anh ngồi cho. em đánh cơ đi anh đi. Nhà treo đó. Anh cũng đánh Treo được. này. Một người chết rồi. Bắn cái mít này này. Móc. Ba big ba. Cuối A1. Ô đấy.
Của A2. C4 chân cao mít, C4 chân cao mít. Về phụ một mít đi, về phụ một mít đi, mít ở 4 chân cao mít. Về vào được kìa. C4 chân cao mít mà. B1. Qua. Khỏi anh ơi. Khỏi. lùi đi cao, anh con mẹ em đồng đội à? Kìa nó vào kìa. Mu nè. Sát một. Con sát một. Sát chỉ 15 rồi. Tầm mấy lớp chỉ 15. Lựu đạn né đi. Thằng đây này. 79. Thế 21. Chạy về đâu không? Chân mít làm. Sau kìa. Chân mít rồi mít. Quá bình thường. Khói nè. Bốn câu này chân cao mít. Khói nè. Chân cao mít 2. Mu nè. Cao mít có nha, cao mít. Lựu đạn né đi. Cao mít rồi. Khỏi quá. B về khu A đi. Vuông hầm. Cao mít chuẩn bị rồi. Câu nó. Câu phải. Hai em ơi. Ép này. Cửa B. Thêm một cái B đấy, em cái B luôn được. Cúc luôn. Rồi. Nhìn mẹ cáo Bắn ơi. đi mày à mày. Mẹ Ui. 30 rồi đấy. Ê, thử 30. Tắt. Không mất. Bom mấy vào đấy, bom vào đấy. Cái gì nó tọp từng cái chết luôn. Sợ thật. C4 của B. Vừa nhặt. Câu đó. Nói với chân cầu nó. Yếu rồi. Này. Cầm một A này. Chân con mít. Mu nè. Cầu đó. Lựu đạn né đi. Mít câu nè. Một sát. 2 cầu phô này. Một trên một dưới à. Ơi đừng ra. Rồi. Khép vào đi, em kê nó ra thôi. Câu qua. Cầu phải. Hai cầu. Trái phải đều có. Cửa A có này. Qua gặp. Phải đi, nó ra thế mà. Đúng rồi, cái đấy được, em bắn cái đấy té luôn. Qua ngấm. Chạy sát. Đây Vẫn sát kê cuối A. Về một. Cầu đó chạy câu. Một cầu một tinh. Lên cầu này. Câu đó qua. Khói nè. Mít à? Cao mất một. Không nhìn được cầu đâu nhá. Ấy hầm không kho à? có bóng cô báo. Trên một. Chạy. Có. Nó hầm mít. Hầm mít một. Mu nè. Lựu đạn né đi. Khói nè. Ui đi, có mẹ đâu không? Quê A có. Về đông. Đi đây. Vào đâu? Ra rồi. Không khó ấy. Hầm mít. Có mít không? Cô phải nó này. Đi sang đây. Đây có này. KV. Bây giờ mình không phải cô đâu bà ơi, nó bắt người đấy. Rồi.
vào bóng mình hai là bóng mình còn một thằng nữa con đang ngồi xinh. Bỏ A đi Huy, bỏ A đi Huy. B2 B2 B2. Con đặt rồi nhé. Một Cầm cầu đấy. nó. Con B nè. Ok, tính lên nào. Đây, bắn lên cao đấy. Khói nè. Kéo bắn mình biết hả? Lựu đạn, lấy đi. Mu nè. Gì đấy? Tao hầm mày. Ba cầu. Về rồi. Khói nè. Hầm B này. Bên lên đâu. Cầu nó hai. Gì vậy? Còn Mu nè. Đừng theo. Lựu đạn, né đi. Bên ra đi. Ôi giời. Vào mình A đi. Khói nè. Hai là B ba rồi Ok em ơi. Tôi vào Hai. Lựu đạn, lấy đi. Ném quả bom. phân Đây, con. dài Tung ra. Bom B nè. Bông bèo cút rồi. còn gì Tách rồi? cơ. Tung hai. ui rồi ôi còn bắn luôn Quá đỉnh. Có bom rồi. Qua kìa. Mình Huy kìa. Lùi ra, ngồi cái kiểu đấy. Một cầu. Hello. Không lên được, không phải. Qua. Ê, bắn bi đi. À, bắn bi đi anh. Mu nè. À, qua anh bắn. Mu nè. Lựu đạn, lấy đi. Lựu đạn, né đi. Của B2 được phố. Cầu nó đông ấy. Ném đây này. Khói nè. Đi đâu? Không biết bỏ đi. Qua có đấy. Đi đông quá. Anh Tuấn Anh ơi, về bắn bi cho em cái. Tuấn Anh, về bắn bi cho em cái, em bắn. B2 em mua một thằng kia thì tao chín nguyên núi luôn bị tít nó mỏ Cao B có rồi. nó lên khóa xuống đâu mê Đi em bắn. Một yếu nhá. A này. Bi cho em bắn bi. A lên rồi nhá. À, chưa. Ra rồi. Qua rồi. Cầu nó. thằng đi 90 đấy sau nó một VT đấy. Que rồi. Rồi. Bắn cầu qua. Cay. Chắc không cay đâu. Con đặt rồi nhé. Múa. Cá một là không cắm. Con A nè. một Chạy. một 87 Đây. hút Còn có 8 viên thôi, mày bình tĩnh. Còn có đúng 1 viên. Có bom rồi. Múa dẻo đấy. Ok, tính lên nào. Sorry, cao đi. Bắn kẹp cái hầm đi. Để nó ép lên. Theo tôi nào. Lựu đạn, né đi. Lại rút hết vào hầm. Theo tôi nào. Lựu đạn, né đi. Bắn kẹp cái hầm đi, bắn vào hầm, bắn đi lại kêu. Không cái lồn gì. Nhưng mà đông quá. Có ai bắn mít cái này. Mu nè. Qua. Cô bé phải. Qua lùi. Đi chạy đâu rồi? Bỏ A cho em Tuấn Anh ơi. Bắn bi tôi em bắn cầu qua cho. Bắn cầu qua cho. Hai. Cô này. Bi đi bắn cầu qua cho. Qua em báo.
A lên này, A lên này, chuẩn bị A lên này. Đã rõ. Được, chúng ta đây mày, quăng táp. Fire in the hole. Quỳnh bắn theo á. Cao A một. Vô hầm. Hai A. Đúng quả mình đang mù. Halon. Lối theo. Tôi 90 chết. Còn một điếu. Cao A. Bong đi. Chạy nó bom. Hoa đủ rồi. Đúng một. Đúng Cao A. Đúng. Đứng 30. Ném hoặc khỏi cánh ấy. Quả ăn quả mù biết được cơ động mới đấm là kia một. Smoking bomb. Fire in the hole. Mèo ơi. Fire in the hole. Theo tôi nào. Fire in the hole. Flash bomb. Đầu hầm đông vào. Mù nè. Lựu đạn né đi. Bắn đây. Cầu ấy dưới. Cầu trái A. Thay A rồi. Một cuối B. Quá đỉnh. Cầu trái luôn. Cầu trái phải luôn. Cuối B. 8948 rồi. Hai cuối B. 2B. Khói nè. Cuối B lên. Vô hầm. Cuối B lên một thôi. Về bắn mít cho đồng vi bắn A kìa. 3B. Ui tuần đại. Đây 4B kìa. Hết. Này là bắn ra tạo cầu. Nhịp đi. Quá bình thường. Về gần vào. Smoking bomb. Khói nè. Flash bomb. Dạ đi. Lựu đạn. Fire in the hole. Nó lên được vậy. Nó lên được. Hỏi đi. Nặng quá nó lên được. A còn. Còn. Lên rồi. Mù nè. Lựu đạn né đi. Đã rõ. Khói nè. Ui, cầu đó một. Đéo vào từ. Hồi Cầu đó. sinh. Cầu hồi sinh 4. Đánh chết rồi. Chắc thôi. Này, chắc là cuối B. Hết view rồi. Mù nè. Về thật. Khói nè. Flash em, flash cái lon Khói nè. Fire in the hole. Flash bomb. Đi cái ba. Lựu đạn nè, né đi. Ai à, nhanh thế. Ê, tung 8 thôi. Này em của Em này, của A1. Khói nè. Đông thế. Rơi vô lựu đạn nè, né đi. Đổi bên này gãy rồi. Chân cho biết. Mình ấy. Đồng ý. Đầu. Tao phải đi một tiếp. Qua. Câu. Đầu à, cuối B nữa. Ôi, override the house. Smoking grenade. Khói nè. Fire in the hole. Khói nè. Fire in the hole. Nhặt bom kìa. Chơi A này. Khói nè. Flash bomb. Smoking grenade.
Hồi sinh nó, hồi sinh nó. Chỉ hồi sinh nó. Hồi sinh nó vào B đấy. Đồng đội 1 nữa. Anh có biết ngắm đâu. Nguyen nó đâu, thằng không biết bắn Nguyen luôn. Từ đây anh bắn con đấy, từ anh cho em. Phải bắn tay em đi. Anh. Lên đi, lên review. Nó ở lối. Lối. Câu, hút ở Câu. Ôi. Không biết. Smoking grenade. Có nè. Fire in the hole. Fire in the hole. Khó nè. hai thùng dài luôn. Lựu đạn nè, né đi. BF ra đầu hầm B đó này. Lựu đạn nè, né đi. Lên đầu hầm B vẫn là cuối B đi. Cao A1. Cầu nó một. AF 2 kìa, cuối A rồi. Ra rồi. Thôi chắc cái trận này nghỉ anh em ạ. Mệt quá. Cao A nữa. Hai A, một cao một nữa. Bắn ghê thế. Hai A đủ đặt luôn. Sắt rồi, đào báo cuối A rồi mà. Sâu cuối A, với một cao A strip. Khó thế cả bom. Nhanh tầm tay. Ở bên mình tự nhiên ai ra kìa. Nó đổi máy rồi, thằng Minh. Hai strip nữa hả? Anh tự đi kia là ai cũng cọp đấy anh. Một cao A strip với một cuối A. Anh phát rồi. Đục cái thùng ở sâu ấy. Có cơ hội được không? Trong là sắt đấy. Phát rồi. Hold on. Overwrist the house. Okay, big hole. Smoking grenade. Khó nè. Flash bomb. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Flash bomb. Lựu đạn nè, né đi. Khó nè. Địt còn mẹ nó bay leo. B. Cầu. Giật thích à? Bóc cầu nhà kìa, bóc cầu nhà. Cái mông đi. Cái gấu nó ăn đấy, giờ gấu nó ăn. Lo quá bình thường. Mu nè. Ba cọp. Overwrist the house. Có thằng lồn tanh mà đi B. Ra cuối A giữ đi. Okay, big hole. Cầm cọp nó vả ghê quá. Cái mông đi. Flash bomb. Fire in the hole. Fire in the hole. Mu đi. Flash bomb. Hầm mic kìa, hầm mic mồm kìa. Khó nè. Hầm mic mồm thằng AFD Ra 6. đi em về đi để bắn. Cầu nó chưa 88. Lựu đạn nè, né đi. Mu đi. Đà Lạt chưa 88. Cuối B đầy 2. Vỡ mồm. 2B. Một từ từ 40. Mu nè. Overwrist the house. Câu đi. Ô cái mít đâu vào? Nó hết B rồi vào. Ô nhưng mà nó vào trong mít đấy. Okay, đứng nào. Fire bomb đi. Fire in the hole. Không được rồi, Mu đi. Smoking grenade.
Hầm mic kìa, 70, hầm mic 80, một hầm mic móc đây kìa. Fire in the hole! Trời báo. Bắn sâu nhà mình biết. Lựu đạn lé nè. Nó 80 đấy. Nó bắn 2A đấy, đừng ra nhá. Khó nè. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Cao A có ấy. Ai phải hầm mic một nữa. A2. Trên một dưới. Đồng ý. Nhặt bom kìa. Với BF một. Cô về. Mù nè. Phô kìa. Hai thằng đẩy. Còn. Quá bình thường. Bay luôn. Cầm bom đi. Cô ép cô móc luôn ấy. Lùi sâu bên nhà đó đi. Đừng có giờ cầu bây giờ. Lên luôn đi. Phải sai thì chính. Bỏ luôn chạy luôn. Mít nhà yếu, mít nhà 1C. Bỏ mồi. Đặt bom vào đây. Thấy rồi. Bắt lên nào. Phương oan, mình hố oan đồng người luôn. Cộng 1 nhát thôi cũng nghỉ luôn. Thôi nghỉ anh em ơi. Mai bắn sau. Nghỉ đã. Trưa mai gặp lại. Knew each other. I was wearing. You're telling me the woman who was pregnant with the baby was Blue Iris? Yes. Wow. I don't think we ever knew that, Howard. That's why I'm telling you the story now. Oh. Now you know the rest of the story. You met your wife when you were looking for a baby. The woman who walked in who was pregnant, 17 at the time. 17 and a half. Was Blue Iris. Right. Did you fall in love immediately with her when you saw her that day? Probably. Yeah. Wow. I got to tell you the story. Did you adopt that baby? Can I tell you the story? Yeah. Yeah, you jumped in the gun there, fella. Anyway, she told us who she was, and we exchanged all personal information. Right. Now, it's very important for you to know I was about 31 years old. I was dressed in my best dark blue pinstripe suit, probably from Tripplers here. I think they're out of business now. And I had red hair. Thanks, Right. Dad. Mm-hmm. Mom said, Dad wanted a redhead, and I was recessive, so I had bright red hair. That's an important clue. You've got to know that. And so after the pleasantries, Patty got down to business and said, if you let us adopt your baby, we'll take good care of him. Everybody thinks all babies are going to be boys. Nobody ever thinks you're going to have a girl. And she said, don't spoil him. And Patty cried. And she cried. And they kissed each other. And they both cried. Wow. At that time, I thought the meeting was pretty much over. And the doc called us and said that he had started the ball rolling with the State Department of Health, the California State Department of Health, which was in charge of what was called a private adoption because it didn't go through an agency. Right. And so a social worker visited us. And, procedures were followed and papers were filled out and filed. And you adopted the baby? We're in Las Vegas. And when I came back, a few days after September 17th, there was a note in my office that said, go to Mount Zion Hospital in San Francisco and get your baby.
Wow. And we did that. She had relinquished custody of her baby to the state of California Department of Health. And you and your wife Patty stayed together and raised that kid. That's right. About a year later, we went to court. We filed a petition to confirm the adoption, and the social worker filed her report. We took the baby to court on the appointed day, right. And the adoption calendar was handled in chambers, okay? And the court reviewed our petition, reviewed a report of the social worker from the California State Department of Social Welfare, part of the California Department of Health, yep. And confirmed the adoption. Now, this is very important. The court ordered that an amended birth certificate be filed showing us as the parents and our name for the baby. Obviously, an original birth certificate was filed showing her as the mother and her boyfriend as the father. Now, the court ordered the entire file be sealed until the baby was 18, including the amended birth certificate. Okay, that's very important because she went back to Portland and she had a very successful career in fashion. And in 67, she married. In 69, she had her first boy issue of that marriage. And I think it was 73 that she had her second son issue of that marriage. And she didn't want to meet her birth mother up until then? What are you talking about? I'm talking about the kid. I'm losing my span here. I'm getting the time frame. This is some saga. I'm trying to understand what you're saying, Ron. You're saying that Iris had a wonderful life in Portland. Oh, and had more kids. She was having kids with a new husband. Okay. Got it. I wasn't following that part. So what you're saying is, how do you end up marrying Blue Iris? That's what I want to know. That's the rest of the story, and that's what I'm going to tell you. All right, Ron, but realize, we got time here. Yeah. So go ahead. So tell me. Get to the red hair part. Yeah, tell me why this is all relevant. Don't go through everything, but just tell me exactly how you end up with Blue Iris. You're still married to your other wife. That's correct. You're raising this kid of yours. Right. Court orders, everything's sealed. Blue Iris goes off, marries some guy, even has more kids with him. That's right. And then what happens? How do you end up marrying her? I'll tell you. Uh-oh. All right. Where did you buy the suit again? Yeah. Go ahead, Ron. Okay. Anyway, what happened was they had a very bitter divorce, and her husband, for some reason, got custody of the two boys. I don't know why exactly, and I don't know what caused the divorce, and I have never made any judgments about it. Right. But anyway, she returned to San Francisco, and in 1977, disaster struck. Okay. A terrible thing happened. She had, I suppose, what one would call a nervous breakdown on Van Ness Boulevard in San Francisco. I thought you were going to say the Cowboys won the Super Bowl. No, but go ahead. I think I saw her. No. Right. And she was taken to a local hospital, St. Francis Hospital, in San Francisco, and there she was kept there in the mental ward against her will for 4 months. Wow. And she received electroshock therapy several times. I know this to be true because at a later date I reviewed the medical records, and she was given very strong doses of I guess they call it psychotropic medications for the brain, concomitant to receiving those electroshock therapy treatments. So how'd you marry her? All right, in 1983. Where are we now? I don't know. I'm hearing the whole saga. How did you marry Blue Iris after all this time? You've raised her daughter. You're in another marriage. A son, rather. You've raised her son. You're in your other marriage. You must have gotten a divorce, I imagine. Right, 1983 was a big year. And how do you link up with Blue Iris, the mother of the kid you raised? 18 years later. Go ahead. 18 years later, after September 17th, shortly after, the phone rang in my office, and it was, guess who? Blue Iris. Right. And I said, what took you so long? And I told her what was happening in my life, and she told me what had happened in her life, and she wanted to come down and meet her son. Yes.
And I said, come on down. She said, do I have to bring anybody with me? And Patty Did your son know he was adopted? You told him all along he was adopted, right? Absolutely. Right. And so I picked her up at the airport, and she was very fetching. And I got her a room at La Costa in Carlsbad. Very nice. And we... You banged her. Did it have a mini bar in the room? Did you bang her or not that night? Not that night. But soon after, But didn't you were in love the moment you saw her? Yeah. Yeah. Anyway, here's what happened on going up I-5 from Lindbergh Field to Carlsbad. She told me what happened, and especially the events that happened in San Francisco, circa 1977. And I said, well, you know, all this stuff happened to you. Why didn't you call me? And she said after the electroshock therapy, she had lost some of her memory. Yeah. She had lost some of her memory. And she knew who we were. But remember, the records were sealed. The doctor, 18 years later, was no longer in practice. He was retired. And she remembered me, and she remembered my red hair. So even after the electroshock therapy, somehow your red hair and you stayed in her mind, even though a lot of her mind had been gone. That's correct. She said... What a love story, Rob. I'm going to make a movie of it. She said... It's a saga. Ron? She said, let me just finish. She said... Wait, what was the route? I-5 from where? Artie's writing this down. She said... I-5, Carlsbad, Tripplers, new suit, red hair. Ron, listen. She said I was the Red Shadow. It's a great love story. And by the way, I should say that Ron and Blue Iris stayed married all this time. It was a true love story. And despite Blue Iris's wild onstage persona, her porno career, she was in a committed, deep love with Ron. Much like yourself. You know, like beside your crazy thing, you're a monogamous guy. Like, I am very much like Blue Iris. Yes, that's what I was going to say. You know, that's the perfect analogy. Thank you. Thank you so much. I just wanted to make you feel good. And do you have urine in your feet? And yes. The kicker is... Go ahead, Ron. What is the kicker? Let's hear the 4-hour kicker. The kicker is... Yes. She said she had been in love with me all of these 18 years. She did say... I mean, from the time she saw you when she... 1965. Wow. Let me tell you, it's great. And that is sweet. That is really...